Xin chào mọi người, chào mừng mọi người quay lại với video của mình ngày hôm nay. Thì trong video ngày hôm nay mình sẽ làm cho các bạn một cái video makeup và review bộ sưu tập mới của Colourpop collab với Pony. Thì khi mà cái bộ này vừa mới xuất hiện trên Instagram, có nghĩa là như là cái đợt quảng bá của nó vừa mới xuất hiện trên Instagram đó, là mình nghĩ là mình phải mua liền ngay lập tức, là bởi vì lần trước khi mà Pony collab với MAC á, thì mình không có mua được, tại vì lúc mình muốn mua thì nó đã sold out. Khi mà thấy cái bộ này một cái là mình kiểu không, lần này mình phải mua cho bằng được. Ok, bây giờ mình không có nói chuyện dài dòng nữa, mình bắt đầu ngay vào phần trang điểm và review nhé. Mình sử dụng phấn phụ của Fenty Beauty để phủ lên cái lớp trang điểm trước đó. Sau đó thì mình sẽ sử dụng phấn hồng màu Simply Sweet. Đây là một cái màu hồng hơi ngọt, nhưng mà mình nhìn ở trong hình đó thì có vẻ là nó tối hơn khi mà lên da mình. Tiếp theo là highlighter màu Glow Brush. Thì cái màu này nó mix giữa màu vàng và màu hồng. Mình thấy nó rất là thích hợp cho da châu Á, vì nó dạng hơi kem cho nên mình phải sử dụng một cái cọ bẹt. Tiếp theo là tới cái bảng mắt. Mình đã swatch ra tay sẵn rồi, các bạn có thể coi. Mình sử dụng primer của Urban Decay để đưa lên trên mắt của mình, để cái phấn mắt nó có thể ăn hơn ha. Sau đó sử dụng màu Sweet Capacity để blend lên toàn bộ vùng mắt của mình, nhớ là ở dưới mắt nữa. Sau đó thì mình sử dụng màu Bubblicious để đưa vào hốc mắt để tạo cái hiệu ứng đổi màu. Ở phần 2/3 đuôi mắt thì mình sử dụng màu Hoppa Boppa, là một cái màu khá là đậm. Sử dụng màu Gummy Break cho phần eye corner và water eyeline. Mình chọn màu Sweet Life để đưa lên phần trên của mắt. Và tiếp tục sử dụng màu Gummy Break để đưa lên phần giữa mắt và đầu mắt. Vậy là xong phần mắt rồi các bạn. Màu đầu tiên mình sẽ thử đó là màu True Holic. Cái màu này mình thấy nó giống như là một cái màu san hô sáng, và nó hơi sáng hơn so với cái packaging. Màu tiếp theo là màu Juicy Drop, là một cái màu hồng hơi dâu. Thực sự là mình thấy ba màu son trong cái bộ này nó không có quá khác biệt, cho nên khi lên hình khó nhận biết được lắm. Màu Holy Lolly là một cái màu hồng hơi đất, và đây là cái màu mà mình thích nhất. Ok, nói về cái packaging thì packaging này là màu hồng hết và rất là đẹp, và đi theo cái kiểu rất là công chúa rất là dễ thương, rất là Hàn Quốc. Cái packaging á, cái phần này nè, cái chữ này nè, mình thấy nó rất là dễ bị trầy. Các bạn có thể thấy là cái của mình nó bắt đầu nó bị trầy rồi nè. Mặc dù mình cũng chưa xài nhiều hết, nhưng mà nó đã bị trầy rồi, và mình không thích cái chuyện đó, là cái thứ nhất. Cái thứ hai là ở trong cái bảng mắt và trong cái bộ For Some Beauty Pop hay cái gì đó mình quên rồi, có những cái màu kim tuyến như thế này, và nó ghi là Not intended for use in the immediate eye area. Immediate eye area thì mình không có sử dụng ngay trực tiếp trên mắt của mình, mà mình sử dụng nó trước khi mình đánh mắt á, thì mình có sử dụng primer rồi, và mình cũng đã có những cái lớp eyeshadow trước rồi, thì sau đó mình mới đưa cái glittery này lên. Và mình không sử dụng cái glittery này ở những cái phần mà quá gần mắt, như là ở dưới water eyeline hay là ở dưới corner eye này thì mình không sử dụng, và mình chỉ sử dụng ở phía trên như thế này thôi. Và cái mắt của mình nó cũng không phải thuộc dạng là mắt nhạy cảm, cho nên mình mới làm được cái chuyện đó. Còn nếu bạn nào mà thuộc dạng mắt nhạy cảm thì mình khuyên là không nên làm theo mình. Nói chung là cái này nó cũng làm mình hơi thất vọng, vì mình thật sự là muốn sử dụng kiểu một chút kim tuyến lên trên mắt của mình, và nó rất là đẹp, nó rất là xinh, đúng không? Cho nên là khi mà có cái này thì mình thấy hơi buồn và hơi thất vọng một chút xíu, nhưng mà thôi không sao, bởi vì khi lên thì mình thấy nó vẫn đẹp. Có nhiều người nói là những cái màu này nó không có được FDA approve, nhưng mà mình cũng có đọc thêm trên Reddit thì họ nói là vì một số cái nhãn hàng họ không có thỏa cái điều kiện của FDA, nhưng mà ngược lại thì họ sẽ thỏa những cái qualify an toàn của một số nước khác, thì không có nghĩa là nó hoàn toàn độc hại hay là cái gì hết. Vì các bạn biết là Colourpop bây giờ nó giống như là một cái phenomenal á, nó là một cái
một cái brand rất là nổi tiếng và ai cũng thích hết, bởi vì cái giá thành rẻ và màu sắc nó cũng được ưa chuộng, cho nên mình nghĩ không có lý do gì để Colourpop phải đưa ra một cái sản phẩm mà có hại sức khỏe người dùng để mà gọi là gạt bỏ hết những cái thành công của hãng. Thì mình nghĩ là những người comment trên Reddit khá là đúng, và mình thấy cái vấn đề này nó không chỉ nằm ở trong cái palette này mà nó có nằm ở khá nhiều những cái palette khác. Và ai mà đã sử dụng Colourpop nhiều thì mình nghĩ là họ đã quen với cái vấn đề này. Tuy nhiên một lần nữa mình nghĩ là mình mong một ngày nào đó Colourpop sẽ giải quyết được cái vấn đề này cho mọi người. Yeah. So bây giờ là đã hết video này rồi. Cảm ơn mọi người vì đã xem video nha. Và nếu như các bạn thích mình làm thêm về video gì thì các bạn comment ở dưới cho mình biết. Sau đó mình sẽ cố gắng hết sức để trả lời và làm video cho các bạn. Các bạn biết không, là những cái comment, những cái lời khen, những cái lời động viên, những cái like, những cái view của các bạn rất là quan trọng với mình, bởi vì nó tiếp thêm rất là nhiều động lực để cho mình tiếp tục làm video. Vì các bạn biết là những cái đồ này là đều là mình tự mua hết, chứ mình cũng không có PR package gì cả. Nói chung là mình mong là các bạn sẽ tiếp tục ủng hộ mình, và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau nha. Bye bye.